Có một khoảnh khắc mà rất nhiều người tập gym từng trải qua, dù ít ai nói ra. Đó là khi bạn mở nắp hũ whey protein quen thuộc, múc một muỗng bột như mọi ngày, chuẩn bị pha uống sau buổi tập. Mùi vẫn bình thường, màu sắc không có gì lạ, bột vẫn mịn. Nhưng rồi ánh mắt bạn vô tình dừng lại ở dòng chữ nhỏ in dưới đáy hộp. Một dòng chữ mà trước đây bạn chưa từng để ý hoặc cố tình không để ý, Best Before. Và ngày đó đã trôi qua. Có thể là vài tuần, có thể là vài tháng. Ngay lúc đó, một loạt câu hỏi xuất hiện trong đầu. Uống tiếp có sao không? Có hại gan thận không? Có bị đau bụng hay ngộ độc không? Hay tốt nhất là bỏ đi cho an tâm, dù trong hũ vẫn còn gần nửa. Cảm giác đó không hẳn là sợ, mà là một dạng lưỡng lự rất khó chịu. Bỏ thì tiếc, uống thì lo. Điều đáng nói là sự bối rối này không xuất phát từ việc bạn thiếu kiến thức, mà từ việc chưa từng có ai giải thích rõ ràng cho bạn whey protein hết hạn thực sự có nghĩa là gì. Trong thế giới thực phẩm bổ sung, hết hạn không đơn giản như nhiều người vẫn nghĩ. Và nếu hiểu sai, bạn rất dễ rơi vào một trong hai cực đoan. Hoặc vứt bỏ những thứ vẫn còn dùng được, hoặc tệ hơn, uống nhầm một loại bột đã thực sự hỏng mà không hề hay biết. Whey protein là một trong những loại thực phẩm bổ sung phổ biến nhất trên thế giới. Đối với người tập gym, nó gần như trở thành một phần của lối sống. Múc bột, pha nước, uống, đơn giản, nhanh gọn, tiện lợi. Dù mục tiêu của bạn là tăng cơ, giảm mỡ hay chỉ đơn giản là bổ sung đủ protein cho cơ thể, whey protein đều đáp ứng được. Chính vì quá quen thuộc, nhiều người lại ít khi đặt câu hỏi sâu hơn về cách bảo quản, về hạn sử dụng và về những gì thực sự xảy ra với bột whey theo thời gian. Thực tế là mỗi năm có hàng triệu hũ whey protein bị vứt bỏ chỉ vì đã qua ngày in trên bao bì. Cùng lúc đó, cũng có không ít người vẫn tiếp tục sử dụng whey đã biến chất chỉ vì họ nghĩ rằng còn hạn là còn an toàn. Hai nhóm người này tưởng như đối lập nhưng lại có chung một điểm, đều hiểu sai bản chất của hạn sử dụng. Ngày hết hạn trên hũ whey protein không giống với ngày hết hạn của thuốc. Thuốc là một câu chuyện hoàn toàn khác, nơi hiệu lực và độ an toàn được kiểm soát rất chặt chẽ theo thời gian. Còn với whey protein, phần lớn các nhà sản xuất sử dụng những cụm từ như Best Before, Best By hay UC Before. Những cụm từ này không mang ý nghĩa rằng sau ngày đó, sản phẩm lập tức trở nên nguy hiểm. Chúng chỉ đơn giản nói rằng từ thời điểm đó trở đi, nhà sản xuất không còn cam kết sản phẩm ở trạng thái chất lượng tối ưu nhất về hương vị, độ hòa tan và giá trị dinh dưỡng. Nói cách khác, ngày hết hạn của whey protein là một mốc chất lượng, không phải một ranh giới sinh tử. Bản thân whey protein là một loại thực phẩm khô, hàm lượng nước rất thấp. Điều này khiến vi khuẩn khó phát triển nếu môi trường không thuận lợi. Chính vì vậy, trong điều kiện bảo quản tốt, whey protein có thể vẫn an toàn để sử dụng một thời gian sau khi đã qua ngày in trên bao bì. Tuy nhiên, an toàn không đồng nghĩa với tối ưu, và càng không đồng nghĩa với việc bạn nên mặc định rằng mọi hũ whey hết hạn đều dùng được. Điều thực sự quyết định số phận của một hũ whey protein không nằm ở con số in dưới đáy hộp, mà nằm ở những gì xảy ra với nó theo thời gian. Whey không hỏng vào một ngày cố định, nó xuống cấp dần dần dưới tác động của môi trường. Có 4 yếu tố chính chi phối quá trình này: độ ẩm, nhiệt độ, ánh sáng và thời gian. Độ ẩm là yếu tố quan trọng nhất. Chỉ cần hơi ẩm xâm nhập, từ muỗng ướt, tay ướt hoặc không khí, cấu trúc bột bắt đầu thay đổi. Whey có thể vón cục và tạo điều kiện cho các phản ứng hóa học diễn ra nhanh hơn, đặc biệt trong khí hậu nóng ẩm. Nhiệt độ cao trong thời gian dài làm protein biến tính. Bản thân sự biến tính không làm mất hoàn toàn giá trị dinh dưỡng, nhưng khi kết hợp với oxy hóa và các phản ứng hóa học khác, chất lượng protein có thể giảm dần theo thời gian. Ánh sáng, đặc biệt là ánh nắng trực tiếp, thúc đẩy quá trình oxy hóa phần chất béo còn lại trong whey, gây mùi ôi và ảnh hưởng đến mùi vị. Và cuối cùng là thời gian. Dù bảo quản tốt đến đâu, các phản ứng vẫn diễn ra chậm nhưng liên tục. Một trong số đó là phản ứng Maillard, khi protein phản ứng với carbohydrate trong điều kiện có nhiệt và ẩm, làm giảm khả dụng sinh học của một số axit amin thiết yếu, đặc biệt là lysine. Điều đáng chú ý là những quá trình này diễn ra âm thầm. Bạn không phải lúc nào cũng nhận ra ngay bằng mắt thường. Chính vì vậy, câu hỏi quan trọng nhất không phải là whey còn hạn hay đã hết hạn, mà là whey có dấu hiệu hư hỏng hay không. Có 3 dấu hiệu chính mà bất kỳ ai cũng nên ghi nhớ. Dấu hiệu đầu tiên là sự thay đổi về màu sắc. Whey protein bình thường có màu sáng, đồng đều. Nếu bột chuyển sang màu sẫm hơn, ngả vàng nâu hoặc loang lổ bất thường, đó là dấu hiệu cho thấy các phản ứng hóa học đã xảy ra. Dấu hiệu thứ hai là mùi vị. Whey protein có thể có mùi sữa nhẹ, mùi vani, chocolate hoặc hương liệu tùy loại. Nhưng nếu bạn ngửi thấy mùi thiêu, mùi chua, mùi dầu ôi hay bất kỳ mùi lạ nào khiến bạn phải chần chừ, đó là lúc bạn nên dừng lại.
Cơ thể con người có khả năng cảnh báo rất tốt thông qua khứu giác và trong trường hợp này bạn nên tin vào nó. Dấu hiệu thứ 3 là kết cấu bột. Whey protein có thể vón cục nhẹ do độ ẩm, nhưng nếu bột vón thành cục cứng, khó tán, khó tan, dù đã lắc rất kỹ thì đó không còn là vấn đề nhỏ. Sự thay đổi kết cấu thường đi kèm với sự thay đổi sâu hơn bên trong. Điều quan trọng cần nhấn mạnh là dù whey còn hạn hay đã hết hạn, nếu có những dấu hiệu này, bạn cũng không nên tiếp tục sử dụng. Sức khỏe không phải là nơi để thử vận may. Để tránh rơi vào tình huống phải phân vân trước một hũ whey đáng ngờ, cách tốt nhất vẫn là bảo quản đúng ngay từ đầu. Việc lựa chọn thương hiệu uy tín không chỉ đảm bảo chất lượng nguyên liệu mà còn đảm bảo quy trình đóng gói đạt chuẩn, giúp hạn chế tối đa tác động của môi trường. Bên cạnh đó, việc chọn kích thước hũ phù hợp với tần suất sử dụng cũng rất quan trọng. Mua hũ quá lớn để tiết kiệm chi phí, nhưng dùng kéo dài trong nhiều tháng sau khi đã mở nắp thường không phải là một quyết định khôn ngoan. Một nguyên tắc đơn giản nhưng hay bị bỏ qua là không mở nắp nếu chưa có ý định sử dụng ngay. Ngay khi seal bị phá, độ ẩm và không khí bắt đầu xâm nhập. Từ thời điểm đó, đồng hồ sinh học của bột whey bắt đầu chạy nhanh hơn. Khi đã mở nắp, hãy luôn cất whey ở nơi khô ráo, thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp và tránh xa nguồn nhiệt. Tủ lạnh có độ ẩm cao và sự chênh lệch nhiệt độ khi mở, đóng cửa có thể tạo ngưng tụ ẩm. Vì vậy, trừ khi hộp được đóng kín tuyệt đối, đây không phải là môi trường lý tưởng để bảo quản whey khô. Sau mỗi lần sử dụng, việc đậy kín nắp ngay lập tức là điều bắt buộc. Tay và muỗng múc cần khô ráo hoàn toàn. Với những loại whey đóng gói dạng túi zip, việc ép hết không khí ra ngoài trước khi đóng lại giúp giảm đáng kể nguy cơ oxy hóa. Trong điều kiện khí hậu ẩm, việc đặt thêm gói hút ẩm vào hũ whey cũng là một biện pháp hữu ích, miễn là gói hút ẩm còn nguyên vẹn. Một điểm thú vị là nhiều người vì tiết kiệm nên dùng whey rất rẻ sẻn, kéo dài thời gian sử dụng quá lâu sau khi mở nắp. Điều này không chỉ làm giảm chất lượng whey mà còn khiến việc bổ sung protein không đủ, ảnh hưởng đến tiến trình tập luyện. Whey protein sinh ra để được sử dụng đều đặn chứ không phải để cất giữ như một món đồ quý hiếm. Trong thực tế, whey protein khô nếu được bảo quản kín và ở môi trường khô ráo, thoáng mát đã đủ ổn định trong thời gian dài mà không cần đông lạnh. Việc đông lạnh chỉ nên cân nhắc trong những trường hợp đặc biệt và phải đảm bảo đóng kín tuyệt đối, vì quá trình rã đông có thể tạo ngưng tụ ẩm, làm sản phẩm xuống cấp nhanh hơn nếu xử lý không đúng cách. Một sai lầm khác cũng rất phổ biến là pha whey sẵn rồi để dành uống sau. Khi đã pha với nước, sữa hoặc trái cây, whey không còn là thực phẩm khô nữa và vi khuẩn có thể phát triển nhanh chóng ngay cả trong tủ lạnh. Tốt nhất nên uống trong ngày. Nếu bảo quản kín trong tủ lạnh, thời gian an toàn thường chỉ nên giới hạn trong khoảng 24 giờ. Sau mốc đó, nguy cơ nhiễm khuẩn và rối loạn tiêu hóa tăng lên đáng kể. Vậy cuối cùng, whey protein hết hạn có dùng được không? Câu trả lời trung thực là trong một số trường hợp, nếu chỉ quá hạn ngắn và được bảo quản đúng cách, sản phẩm có thể vẫn an toàn. Nhưng nếu đã quá hạn nhiều tháng, có dấu hiệu bất thường hoặc bạn không chắc về điều kiện bảo quản, lựa chọn an toàn nhất vẫn là không sử dụng. Bạn không sai vì từng bối rối trước một hũ whey hết hạn, bạn chỉ thiếu một lời giải thích đúng. Cơ thể bạn không cần sự liều lĩnh, cũng không cần sự ám ảnh. Nó chỉ cần bạn hiểu đúng, dùng đúng và tôn trọng những nguyên tắc sinh học cơ bản. Nếu bạn muốn hiểu cơ thể mình hoạt động ra sao và tập luyện dựa trên khoa học chính thống, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo về sức khỏe, vận động và hiệu quả tập luyện lâu dài. Nội dung video mang tính tham khảo và giáo dục, được tổng hợp từ các nghiên cứu khoa học, không thay thế tư vấn y tế, chẩn đoán hoặc điều trị. Mỗi cá nhân có thể phản ứng khác nhau với tập luyện.